con nhớ lúc trước con chưa hiểu đời. Mẹ cha mong con mau chóng lớn, dùng đắp cho con tương lai sau này, để con có được tiếng thơm về sau. Nào ngờ năm con lên 15, chán ăn học đắm đầu vào lao lý, còn chán ba má con đi bụi đời, nhập băng con đây ăn chơi số má. Cây sắt gây nên bao nhiêu hận thù, đau bố đã mua chiếc quay hàng bồ, gù hồng anh em ta mau càng lý, xám la cà đâm đầu vào đâm chém, đâm chém máu anh chào đây mình đường kiếm mũi sâu anh sống đại bàng. Tù là tống lê phong xương anh một thời, giờ đây tiếc thương bản thân nằm trong khám lớn. Tấm thân giờ gây mòn người yêu bước đi quay lưng phù bạc, còn tôi tiếc thương sâu phần thằng tù, giờ đây ấm em biết em có hay, chỉ ghiền mỗi anh mãi mong chờ em mà sao em nỡ, tại vì mà mình nơi này.